Con trai của mẹ ơi, mẹ của con sắp chết đói rồi đây. Con vợ của con nó cuốn sạch tiền trong nhà đi rồi. Một xu cũng không để lại cho chúng ta. Con mau làm chủ cho mẹ đi, con ơi. Mẹ thật sự tưởng con không về nhà thì chuyện gì cũng không biết sao. Tiểu Mạn đã đến đơn vị rồi. Chuyện ở nhà cô ấy đã kể hết với con rồi. Rõ ràng là Trường Lâm trộm tiền. Tại sao mẹ lại hắt nước bẩn lên người cô ấy? Mẹ không có, Trường Lâm thật sự không trộm. Đồ đạc trong nhà chính là do Hà Tiểu Mạn trộm. Nó đen đổ cho thằng đàn ông hoang kia hết rồi. Rồi mới đi tìm con, nó còn muốn lừa tiền của con nữa. Đúng vậy đó lão đại. Thật sự là vợ con trộm đấy. Con phải cẩn thận với người đàn bà đó. Đừng đưa tiền cho nó, nghe chưa? Nếu hai người đã khẳng định là Tiểu Mạn trộm, vậy sao lúc đầu không báo án? Chẳng phải vì là Trường Lâm trộm nên mẹ mới không dám sao? Không phải, chúng ta cũng vì lo cho con nên mới không báo án. Lão đại, chúng ta đều là vì con thôi mà. Nếu đã như vậy thì hai người đi báo án đi. Con không sợ bị ảnh hưởng đâu. Đừng có quản chuyện báo án hay không nữa. Bây giờ vợ con đã trộm sạch đồ trong nhà rồi. Hiện tại trong nhà một xu cũng không còn. Con mau gửi tiền về đây. Nếu không hai thân già này sẽ chết đói mất. Trước đây Giang Diên Xuyên cảm thấy mình là con cả, chăm sóc gia đình nhiều hơn là lẽ đương nhiên. Nhưng giờ đây, biết được những gì ba mẹ con Hà Tiểu Mạn đã trải qua, trong lòng anh chỉ còn lại sự thất vọng. Tiền không gửi được nữa đâu. Bây giờ cả gia đình 4 người chúng con có nhiều chỗ cần dùng tiền. Những năm qua con đã gửi rất nhiều tiền về nhà rồi. Sau này, con sẽ không gửi tiền cho mọi người nữa. Nếu thiếu tiền thì đi tìm Trường Lâm ấy. Nó cũng là con trai của ba mẹ mà. Nói xong anh không đợi đầu dây bên kia phản ứng, trực tiếp cúp điện thoại. Nghe tiếng tút tút kéo dài trong ống nghe, Giang Phú Quý lập tức sững sờ tại chỗ, nhất thời vẫn chưa hoàn hồn lại được. Lão đại nói khi nào gửi tiền về chưa? Gửi cái con khi ấy mà gửi. Lão đại nói sau này đều không gửi nữa. Cái gì? Không đưa tiền nữa sao? Sau này đều không đưa nữa. Lưu Thúy Phân vốn định kiện cáo Hà Tiểu Mạn một trận để Giang Diên Xuyên dạy dỗ cô ta, nhưng không ngờ rằng đứa con trai cả vốn luôn nghe lời lại trực tiếp cắt đứt tiền trợ cấp của bọn họ. Bà ta chỉ cảm thấy mắt tối sầm lại, ngã thẳng ra phía sau. Còn ở bên kia, có lẽ là nhờ sự xuất hiện của Giang Diên Xuyên đã mang lại cho cô đủ cảm giác an toàn. Hà Tiểu Mạn ngủ say hơn hẳn thường ngày, nhưng Giang Diên Xuyên lại mất ngủ. Trong đầu anh không kìm chế được mà nghĩ đến cảnh Hà Tiểu Mạn bôi thuốc cho mình. Cả đêm không ngủ. Sáng sớm ngày hôm sau, Giang Diên Xuyên lấy bữa sáng từ nhà ăn về, rồi đi đến nhà khách. Dậy rồi sao? Anh mua bữa sáng ở nhà ăn rồi đây. Em mau rửa tay rồi ăn cơm đi. Nói xong anh lại kể chuyện mình gọi điện cắt tiền chợ cấp cho Hà Tiểu Mạn nghe. Tốt quá rồi, bà nội cuối cùng cũng bị phạt rồi hì hì. Để bà ta cũng nếm thử mùi vị bụng đói kêu cồn cào. Vậy bà ta có tìm anh gây rắc rối không? Nói anh bất hiếu hay gì đó? Em đừng lo, anh xử lý được. Ăn cơm xong, Giang Diên Xuyên xách hành lý ít ỏi của ba mẹ con, dẫn mọi người xuống lầu. Lúc này cảnh vệ của Giang Diên Xuyên là Trần Bảo Phong đã đợi sẵn dưới lầu. Xe chạy khoảng hơn nửa tiếng, cuối cùng dừng lại trước cổng một khu đại viện. Thời buổi này không có nhiều trò giải trí, mọi động tĩnh trong khu tập thể đều lan truyền rất nhanh. Mọi người nghe ngóng được là trung đoàn trưởng Giang của trung đoàn Bá sắp đưa gia đình đến, lúc này đều tụ tập lại xem náo nhiệt. Đoàn trưởng Giang, đây là vợ và con anh sao? Đây là vợ tôi Hà Tiểu Mạn. Đây là con trai tôi Tâm Từ và Tâm Hằng. Chào mọi người. Chào mọi người à. Đứa trẻ này đáng yêu quá, xinh đẹp giống hệt mẹ nó vậy. Đoàn trưởng Giang thật là có phúc. Trông cứ như hồ ly tinh vậy. Chả trách, bao nhiêu năm nay trốn ở quê không dám ra mắt ai. Ai biết được ở bên ngoài đã làm những chuyện mờ ám gì mới nuôi ra cái bộ dạng hồ ly tinh như thế này. Bà Vương à, bà nói thế nghe khó lọt tai quá. Người ta mới chân ướt chân rào đến, có thù oán gì với bà đâu. Sao lại mắng người ta như vậy? Câu này vừa hay đâm trúng tim đen của Vương Quế Hương. Họ chỉ biết bà ta là bảo mẫu của nhà họ Ôn, nhưng không ai biết rằng Ôn Minh Nguyệt đang phải chịu khổ trong phòng giam. Chính là đứa con gái ruột mà năm đó bà ta đã liều mạng lén lút tráo đổi với con nhà họ Ôn, rồi nâng niu trong lòng bàn tay mà nuôi lớn. Tôi nói là sự thật mà. Mọi người nhìn cái bộ dạng ngực bông này nở của cô ta xem, có giống người đàng hoàng không cơ chứ? Hà Tiểu Mạn không biết mình đã bị nhắm vào. Cô đang đi cùng Giang Diên Xuyên quan sát ngôi nhà mới của họ. Ngôi nhà trần 2 phòng ngủ 1 phòng khách, sàn 11 mang được lau chùi sáng bóng. Rõ ràng là hôm qua các đồng chí ở đơn vị đã giúp dọn dẹp qua, nhưng lúc này trong phòng không có nhiều đồ đạc, trông có vẻ hơi trống trải. Đúng lúc này, ngoài cửa bỗng vang lên tiếng gọi. Đoàn trưởng Giang có nhà không? Để anh ra xem sao. Chỉ thấy trước cửa đỗ một chiếc xe tải quân dụng, bên cạnh là vài người đàn ông mặc quân phục. Khá lắm cậu em, hóa ra được phân nhà ở đây à? Cách chỗ chúng tôi hơi xa đấy nhé. Vị này là đồng chí Chu Chí Quốc, chủ nhiệm chính trị. Còn đây là các đồng chí ở trung đoàn 3, đến giúp chúng ta chuyển nội thất đây. Chào chủ nhiệm Chu, vất vả cho các đồng chí quá. Chu Chí Quốc nhìn thấy Hà Tiểu Mạn thì rõ ràng ngẩn người một lúc, lại nhìn thấy cặp song sinh, lập tức cười híp cả mắt.
Khá khen cho Diên Xuyên. Cậu giấu báu vật kỹ đến tận bây giờ mới chịu khoe ra à? Hi hi, chẳng phải đến giúp chuyển đồ sao? Mau chuyển đồ vào đi. Lát nữa tiện thể giúp tôi dọn dẹp nhà cửa luôn. Cái cậu này đúng là biết sai bảo người khác mà. Nói xong, ông ấy lập tức hô hào mấy đồng chí cùng đi theo để dỡ hàng. Người đông tay nhanh. Chưa đầy nửa tiếng, nội thất đã được sắp xếp ngăn nắp đúng vị trí. Chỉ là bàn ghế tủ trông hơi cũ, đặc biệt là chiếc giường gỗ kia. Chân giường còn hàn vết đinh sửa chữa, trông có vẻ không được chắc chắn cho lắm. Tôi thấy cái giường này có vẻ không ổn định lắm nhỉ. Yên tâm đi, hậu cần vừa mới sửa xong đấy. Chân giường đều được gia cố bằng chim gỗ rồi. Đừng nói là ngủ, hai người có nhảy nhót ở trên đó cũng không sập được đâu. Nơi này khiến tai Hà Tiểu Mạn nóng bừng lên. Cũng không tiện hỏi thêm gì nữa. Lúc chuẩn bị đi, Chu Chí Quốc lại lén lút kéo Giang Diên Xuyên sang một bên, sau đó lấy từ trong túi ra một chiếc phong bì, nhét vào tay Giang Diên Xuyên. Đây là cái gì vậy? Ha ha ha, nhu yếu phẩm chiến lược do Bộ Chính trị cấp đấy. Tôi đặc biệt mang đến cho cậu đây. Nhu yếu phẩm chiến lược gì mà lại dùng phong bì để đựng thế này? Cậu tự mở ra xem không phải là biết rồi sao? Giang Diên Xuyên nhanh nhẹn xé phong bì ra, nhưng khi nhìn rõ thứ bên trong thì anh lập tức ngớ người. Tôi kết hôn 5 năm rồi, sao anh còn đưa cho tôi mấy thứ này làm gì? Cái này không liên quan gì đến số năm kết hôn cả. Sổ tay là tiêu chuẩn cấp cho người nhà tùy quân mới. Bây giờ em dâu mới đến đơn vị, phải bổ sung kịp thời các chính sách. Đây cũng là để hai người hưởng ứng tốt việc kế hoạch hóa gia đình mà. Giang Diên Xuyên lật sổ tay ra xem một chút. Nội dung bên trong khiến tai anh đỏ ửng lên ngay lập tức. Hề hề, không ngờ nha. Diên Xuyên, cậu kết hôn 5 năm rồi mà nhìn cái này vẫn còn biết đỏ mặt sao? Anh nói bậy bạ gì đó. Tôi thấy kích cỡ của mấy chiếc ông nhỏ này bé quá, muốn đổi sang loại cực đại. Bốc phét đi, còn đòi loại cực đại. Tôi thấy cậu dùng loại nhỏ chắc cũng vừa khít đấy. Anh dùng loại nhỏ nên nhìn ai cũng thấy nhỏ thôi. Biến đi cho khuất mắt tôi. Hồi trước đi vệ sinh tôi thấy của cậu cũng chẳng to lắm đâu. Cấp loại lớn cho cậu là nề mặt lắm rồi đấy. Thế cậu muốn sau thử bây giờ không? Được rồi, cậu to nhất được chưa? Nhớ đấy nhé, nội dung sổ tay này cũng phải nói cho em dâu biết. Chúng ta phải hưởng ứng chính sách kế hoạch hóa gia đình của nhà nước. Nói xong ông ấy trực tiếp dẫn người đi luôn. Giang Diên Xuyên định cất phong bì đi thì Hà Tiểu Mạn đã đi đến trước mặt anh. Chủ nhiệm chú nhét cho anh cái gì thế? Lén lén lút lút. Không có gì, chỉ là vài tập tài liệu thôi. Chắc chắn là tiền rồi. Ba không được giấu quỹ đen đâu nhé. Ba nói rồi, tiền đều phải đưa cho mẹ quản mà. Không phải tiền, là tài liệu chính trị. Thấy Hà Tiểu Mạn và hai con trai cứ chằm chằm nhìn mình, Giang Diên Xuyên nghiến răng, đành phải đưa thứ đó qua. Và khi Hà Tiểu Mạn mở phong bì ra xem thì nhìn thấy sổ tay vợ chồng và mấy chiếc ông nhỏ đó. Mặt cô đỏ bừng lên trong nháy mắt. Đơn vị quan tâm chu đáo đến mức này sao? Còn phát cả cái này nữa. Mẹ ơi, con cũng muốn xem. Cái đó không phải tiền cũng không phải kẹo đâu. Tài liệu chính trị trẻ con không được xem. Lúc ăn cơm, dường như nhớ lại sự lúng túng vừa rồi, Giang Diên Xuyên rất tự giác ngồi xuống phía đối diện. Nhìn thấy tâm tư nhỏ này của anh, Hà Tiểu Mạn suýt chút nữa thì bật cười thành tiếng. Khi nào anh mới chuyển đồ đạc qua đây? Lát nữa anh sẽ đi chuyển ngay. Hà Tiểu Mạn nheo nheo mắt, đôi chân dưới gầm bàn khẽ duỗi về phía trước, mũi chân như có như không chạm vào bắp chân người đàn ông. Vậy đồ đạc của anh có nhiều không? Có cần mẹ con em giúp một tay không? Không nhiều đâu, anh với Tiểu Trần là lo được rồi. Thì ra là vậy. Hà Tiểu Mạn nhận ra sự căng thẳng của anh, ánh mắt càng thêm mỉm cười, mũi chân lại đuổi theo lần nữa. Cảm giác đó lại ập đến. Giang Diên Xuyên chỉ cảm thấy một luồng nhiệt xông thẳng lên mang tai. Anh nuốt nước bọt một cái, theo bản năng khép chặt hai chân lại. Nhưng mũi chân của người phụ nữ lại được nước lần tới, khẽ cọ một cái lên cổ chân anh. Giang Diên Xuyên đột nhiên đứng phát dậy, chân ghế ma sát với mặt sàn phát ra tiếng kêu khẽ. Ba làm gì vậy ạ? Không có gì. Anh đi lấy chút nước uống. Sau đó nhanh chóng quay người đi về phía bình nước, bưng cốc nước lên uống một ngụm thật lớn. Hà Tiểu Mạn nhìn thấy dáng vẻ này của anh, đoán chừng nếu còn chiều nữa chắc anh không nuốt nổi cơm mất. Thế là cô thu lại ý định trêu chọc anh. Lát nữa ăn xong, em dẫn bọn trẻ đi ngủ trước đây. Nghe vậy, Giang Diên Xuyên lập tức thở phào nhẹ nhõm. Sau khi ăn xong, anh lập tức cầm hành lý mang đến ký túc xá đơn vị. Sáng sớm ngày hôm sau, Hà Tiểu Mạn vừa mới ngủ dậy đã bị một mùi thức ăn thơm phức thu hút. Cô lần theo mùi hương đi tới thì thấy Giang Diên Xuyên đang cùng hai nhóc tì ăn. Bữa sáng, mọi người dậy sớm thế ạ? Tất nhiên rồi ạ. Sáng nay, bọn con còn đi chạy bộ với ba nữa đó. Chạy một vòng mà chẳng thấy mệt chút nào. Bọn trẻ dậy sớm quá, sợ làm phiền em ngủ, nên anh dẫn bọn chúng ra ngoài đi dạo một vòng. Nghe vậy, trong lòng Hà Tiểu Mạn bỗng thấy ấm áp lạ thường. Xem ra tùy quân chính là lựa chọn đúng đắn nhất của cô. Vất vả cho anh rồi, đoàn trưởng Giang. Giang Diên Xuyên không đáp lời. Anh đứng dậy, lấy từ trong túi ra một chiếc hộp nhỏ, đặt trước mặt Hà Tiểu Mạn. Cái này cho em. Đây là cái gì vậy?
Cho em sao? Em mở ra xem đi. Hà Tiểu Mạn đón lấy. Sau khi mở hộp ra, bên trong đặt 2 cuốn sổ tiết kiệm và một ít tiền mặt, phiếu mua hàng. Quan trọng hơn là con đặt mấy cuốn giấy chứng nhận danh dự của đơn vị. Dưới cùng còn ép mấy tấm huân chương. Ba ơi, mấy tấm huân chương này đẹp quá. Con có thích không? Vậy cho con giữ hộ ba có được không? Cảm ơn ba. Con nhất định sẽ giữ gìn thật tốt ạ. Con Giang Tâm Từ thì sự chú ý lại khác với anh trai. Cậu bé nhìn chằm chằm vào sổ tiết kiệm với đôi mắt sáng rực. Mẹ ơi, cái này giống hệt cái cuốn sổ đựng tiền của ông bí thư chi bộ thôn ạ. Hà Tiểu Mạn cầm sổ tiết kiệm lên mở ra. Khi nhìn thấy số tiền bên trong, cô sững sờ luôn. Hóa ra có tận hơn 7.000 tệ. Xem ra đây là toàn bộ gia sản của Giang Diên Xuyên rồi. Anh định đưa hết số tiền này cho em sao? Chúng ta là vợ chồng. Sau này là phải cùng nhau sống qua ngày. Chuyện trong nhà em làm chủ. Tiền đương nhiên nên để em quản. Tuy nhiên tiền của em vẫn là của em. Tiền của anh cũng do em quản. Hi, cứ thế mà giao tiền cho em quản sao? Không sợ em ôm sạch tiền bỏ trốn à? Không sợ, nếu em trốn thì anh sẽ bắt em về. Yên tâm đi, em đã đưa con đến thủy quân rồi. Thì chính là muốn cùng anh sống thật tốt. Chắc chắn sẽ không cuốn hết tiền đi đâu. Nói xong, cô đột nhiên nhanh như chớp hôn lên mặt Giang Diên Xuyên một cái. Đôi môi mềm mại lướt qua gò má. Giang Diên Xuyên toàn thân chấn động, đầu óc nổ àng một tiếng trống rỗng. Cô ấy vừa mới hôn mình sao? Sao anh ấy lại đâu ra thế nhỉ? Mình đã chủ động thế này rồi, mà anh ấy sao đến một chút phản ứng cũng không có vậy? Anh đâu phải là không muốn phản ứng, mà là hoàn toàn ngây người ra rồi. Anh không ngờ người phụ nữ trước đây từng chê bai anh như vậy, bây giờ lại chủ động hôn anh. Bữa sáng hôm đó, Giang Diên Xuyên ăn mà chẳng thấy vị gì cả. Trong đầu đều là cái chạm mềm mại vừa rồi. Ăn sáng xong, sau khi Giang Diên Xuyên dọn dẹp bát đũa xong, mới nói với Hà Tiểu Mạn, hôm nay anh có việc ở trung đoàn, buổi trưa không chắc đã về được. Em và các con cứ ăn trước đi. Vậy có cần em đưa cơm cho anh không? Cô ấy lại bằng lòng đưa cơm cho mình sao? Nhưng ở doanh trại toàn là những gã thô lỗ, cô ấy lại xinh đẹp như thế này, nếu đến đó chẳng phải sẽ bị nhìn chằm chằm suốt sao? Không cần đâu, nếu không về được anh tự ăn tạm vài miếng là được rồi.